bolero không lại rồi bị quên. Cho nên là với một màu sắc tươi mới, nhẹ nhẹ thay đổi chút xíu, em muốn mang đến cho các cô chú, các anh chị ở đây một bài hát cũng làm mưa làm gió trên thị trường âm nhạc. Em cũng đã đi hát ở rất nhiều tụ điểm và được quý vị khán giả ủng hộ rất nhiều. Anh không làm gì đấy? Đó chính là bài hát Mượn Rượu Tỏ Tình. Và với bài hát này thì em sẽ song ca cùng với lại cô gái mà thuộc cover những bản nhạc rất hay ở trên mạng, đó chính là Fanny. Mọi người ơi, thường là ca sĩ lơ là sẽ có những cái âm thanh như là Fanny Sa, Fanny Sa. Không có dưới này hướng tên hai chị em mình hết. Nhưng mà cho em hỏi là ở đây mình có nhạc của bài đúng không ạ? Có rồi đúng không ạ? Nhạc bài Mượn Rượu Tỏ Tình à. Em mở lời cái đợi xíu. Em đáp đúng không? Xong chưa? Sự chú ý của ta là tan tàn và ánh mắt của trai. Nó buông ra cho đi ta như một đống rượu bê. À cool, hình hình mất 5 giây. Nhìn anh thân hoài có lẽ không đứng với tấm lòng đặc vây. Anh thân tới chứ nhở, để rồi thì làm lực lý. Em chỉ muốn cả mở hấp cùng nhau mình sẽ dạy được đi. Anh là chàng trai ngon phải nói với anh cần những ngày hoài ho. Được ngồi cùng anh khiến em cảm thấy mình cùng rất gì về đây đó. Bài này là trai tài gái sắc nha, chứ không phải là trai. Nó không nói gì. Bài đẹp like. Mấy anh, ủa mấy anh
vừa xem tấu hài vừa xong. Và tiết mục tấu hài em hát nữa không? Anh em nói thiệt luôn á, mọi người thấy thường đó là mọi người cứ chê em, mọi người nói em hát, nhưng mà ngày hôm nay em hát cùng với thằng bé này, mọi người có thấy là chất giọng em được thể hiện một cách rất là rõ ràng và nội lực không? Thật sự luôn á, em hát là em chị là chị nghĩ là chị không tin lắm mà em là không được cái gì luôn. Ok, em sai lầm, em hát chung chị sang, chị sang kéo em xuống luôn. Lần sau em đừng có hại chị sang nữa nha. Bây giờ sang hát nữa chưa? Hello, trước tiên thì cho Minh Vân Vân xin gửi lời chào tới là tất cả mọi người đang có mặt ở đây ạ. Trong cái cuộc sống rất là xô bồ, rất là mỏi mệt với công việc, với các mối quan hệ xã hội và khủng hoảng về niềm tin, khủng hoảng về công việc, khủng hoảng về giá trị con người, thì Vân không hề cảm thấy điều đó. Vân thấy rất là an nhiên, tin tưởng, hạnh phúc. Cảm ơn. Thank you very much. Vân thì không phải là một ca sĩ, nhưng mà em San đã 5C là một ca sĩ. Thì cũng cảm ơn em San và chị sẽ cố gắng hát tốt nhất vì sĩ diện của chúng ta. Yeah. Và nếu như hát dở thì mọi người cũng vỗ tay ủng hộ cho chị. Nếu như không thì từ cái tầng lầu 3 chị nhảy xuống, chị e là chị cũng sẽ chết. Thank you. Let's go. Có ai có thể đờn chống cho em không? Tại vì khả năng hát chay của em nó không cùng vậy. Vân sẽ hát tặng cho các bạn một bài hát vô cùng lãng mạn về tình yêu và biển. Bài hát có tựa đề Bên Em Là Biển Rộng, Sá Bác Đảo Trấn. Tình ơi sao đi mãi bên sông dài lạnh.